những bộ trang phục áo cưới của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã được công bố trên internet. Vẻ đẹp của họ làm rung chuyển cả thế giới. Trong thế giới nơi hình ảnh lan truyền với tốc độ ánh sáng, có những khoảnh khắc không chỉ thu hút sự chú ý mà còn đọng lại trong trái tim người xem lâu hơn bất kỳ câu chuyện giải trí nào. Và khi những bộ trang phục áo cưới của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải được công bố trên internet, phản ứng toàn cầu không chỉ là tò mò mà là sự rung động sâu sắc, vì cái đẹp được thể hiện một cách vừa tinh tế vừa mạnh mẽ. Áo cưới không đơn thuần là trang phục, nó là biểu tượng của một lời hứa, một khởi đầu và một sự gắn kết. Và trong trường hợp này, từng chi tiết nhỏ trong những bộ váy cưới ấy đã mang theo cảm xúc, nghệ thuật và cả sự hợp nhất giữa hai con người được yêu mến bởi hàng triệu trái tim. Những hình ảnh đầu tiên được đăng tải không ồn ào, không dòng tít giật gân, chỉ là vài bức ảnh chất lượng cao được tải lên bởi một nguồn được cho là trực thuộc ekip chuẩn bị đám cưới. Ảnh đầu tiên là Đàm Tùng Vận, đứng giữa ánh sáng dịu, chiếc váy cưới trắng như ánh sương ban mai, phần ren tinh xảo ôm lấy đường cong mềm mại, phần tà váy dài đuôi như kéo lê một dải mơ. Ánh mắt cô hướng nhẹ về phía trước, không trực diện ống kính, nhưng nhìn như đang nhìn vào tương lai, sáng mở và đầy hy vọng. Ảnh thứ hai là Hứa Khải, vest cưới đen cổ điển, đường cắt hoàn hảo như phác thảo bởi từng nét bút đều tay. Không cần hiệu ứng, không cần màu mè, chỉ là vẻ điềm tĩnh, chín chắn và ánh mắt hướng về phía người bên cạnh, không phải để thể hiện tình yêu, mà để chứng kiến lời hứa được thực hiện. Và ảnh thứ ba, hình hai người đứng cạnh nhau, khoảnh khắc không quá thân mật, không quá phô trương, nhưng đủ để khiến trái tim người xem khựng lại. Hai dáng hình trong trang phục cưới, đứng rất gần, ánh mắt không chạm ống kính, mà chạm vào một điều gì đó riêng tư và sâu sắc. Váy cưới của Đàm Tùng Vận không chỉ đẹp bởi thiết kế cao cấp mà còn bởi sự phù hợp hoàn hảo với khí chất của cô. Phần cổ áo nhẹ, không quá khoét sâu, giữ lại vẻ thanh lịch. Ren thủ công kết hợp với chất liệu lụa mịn óng ánh, phản chiếu ánh sáng thật dịu. Đường chỉ được chả nét tỉ mỉ, khiến từng lớp vải hòa vào nhau như dòng suy nghĩ rất nữ tính và lắng đọng. Có người nói rằng chiếc váy ấy không dành cho một bộ ảnh cưới, nó dành cho một khoảnh khắc nội tâm sâu lắng, nơi chủ nhân không cần diễn xuất, mà chỉ cần ở đó và được nhìn. Áo cưới ấy trở thành hình mẫu cho những bộ sưu tập váy cưới sau này, không phải vì tính thương mại, mà vì nó cho người ta thấy một vẻ đẹp vừa riêng vừa phổ quát. Trong khi váy cưới của Đàm Tùng Vận mang hơi hướng mềm mại, trang phục cưới của Hứa Khải lại vừa đủ để tạo nên sự tương phản thanh lịch. Bộ vest được cắt may tinh xảo, vừa tạo chiều sâu, vừa giữ sự nhẹ nhàng. Gam màu đen cổ điển hòa cùng sơ mi trắng, biểu tượng của sự chín chắn, tập trung vào trọng tâm cảm xúc hơn là sự hào nhoáng. Không chi tiết rườm rà, nhưng chính sự đơn giản ấy khiến người ta chú ý hơn vào ánh mắt và thần thái của người mặc, đầy ắp sự tự tin. Có người nói rằng trong trang phục cưới của Hứa Khải không có gì để highlight, nhưng chính sự không highlight đó lại khiến hình ảnh trở nên không thể phai mờ, cân bằng, vững chãi và rất đàn ông. Không chỉ là hai bộ trang phục đơn lẻ, khi đặt cạnh nhau, chúng không đối lập, mà tạo nên một hội thoại ngầm bằng hình ảnh. Một bên mềm mại và tinh tế, một bên mạnh mẽ và điềm tĩnh, một bên như lời thì thầm của trái tim, một bên như điểm tựa vững vàng của tương lai. Và khi hai hình ảnh ấy đứng cạnh nhau, người xem không chỉ thấy cái đẹp, họ thấy sự hợp nhất của hai cá thể, đủ khác biệt nhưng đủ hòa hợp. Toàn mạng xã hội không chỉ bùng nổ theo nghĩa số lượng, cảm xúc của người xem vượt ra khỏi tiêu chuẩn bàn tán thông thường. Đây không chỉ là ảnh cưới, đây là định nghĩa mới về cái đẹp, không cần diễn, không cần tạo dáng, chỉ cần đứng đó là đủ. Có lẽ ai cũng từng mong được nhìn một khoảnh khắc bình yên như vậy, không chỉ là trang phục, đó là lời hứa và niềm tin. Không ít người dùng viết lại những dòng bình luận như thơ, như ngôn tình, không vì hào nhoáng mà vì trong sâu thẳm ai rồi cũng từng tìm kiếm một cảm giác như thế, được đứng cạnh người mình chọn, trong trang phục chỉ dành cho khoảnh khắc trọng đại nhất của đời mình. Không chỉ người hâm mộ, giới chuyên môn cũng vào cuộc. Các bài phân tích trang phục được viết với giọng điệu tôn trọng. Chiếc váy cưới là sự kết hợp tinh tế giữa cổ điển và hiện đại. Vest của chú rể là minh chứng cho sự chững chạc, không cần phô trương. Hội họa, ánh sáng và bố cục khiến ảnh cưới này trở thành một tác phẩm. Nhiều nhà thiết kế còn gọi đây là bước ngoặt trong cách nhìn nhận trang phục cưới, rằng áo cưới không chỉ phục vụ chụp ảnh, mà còn đóng vai trò như một nghệ thuật thị giác. Không thể tránh khỏi những ý kiến trái chiều, có người nghi ngờ tính xác thực, có người cho rằng mọi thứ chỉ là truyền thông dàn dựng, nhưng khác với nhiều scandal khác, phản ứng tiêu cực không chiếm ưu thế, bởi hình ảnh đẹp như thế không dễ bị phủ nhận, thứ cảm xúc nó tạo ra vượt qua giới hạn phán xét thông thường. Người ta không tranh luận xem hình có thật hay không, họ chỉ nhìn ảnh và cảm thấy tim mình mềm hơn một chút. Sau vài ngày, những bộ trang phục ấy không còn nằm ở vị trí top đầu trên bảng tìm kiếm, tin tức mới xuất hiện, những chủ đề khác lôi cuốn sự chú ý, nhưng những bức ảnh cưới ấy vẫn được chia sẻ dưới dạng chụp màn hình, dưới dạng những câu trích dẫn, dưới dạng những cảm xúc rất riêng mà người ta muốn giữ lại. Nhiều người nói đó không còn là chuyện của họ nữa, đó là ký ức đẹp của chúng ta, vì cảm xúc đẹp không chỉ thuộc về người trong ảnh, nó thuộc về tất cả những ai đã từng mơ về một cái kết xứng đáng với tình yêu của mình.
rồi mạng xã hội sẽ tiếp tục chuyển động, tin tức sẽ đến và đi, như những con sóng nối tiếp nhau. Nhưng những bộ trang phục cưới của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, dù là thật hay được tạo ra trong sự tưởng tượng, đã ghi dấu một điều, cái đẹp không cần phải hùng tráng để sâu lắng. Cái đẹp có thể đến từ sự giản dị, sự chênh vênh nhẹ, sự cân bằng giữa mềm mại và vững chãi, và quan trọng nhất, giữa hai người chọn đi cùng nhau. Và có lẽ, đó là lý do khiến cả thế giới rung chuyển, không chỉ bởi hình ảnh lung linh mà bởi cảm xúc bình yên mà chúng đánh thức trong lòng người xem. Bởi ai rồi cũng từng mơ, được yêu, được chọn và được nhìn thấy trong một khoảnh khắc đẹp nhất của đời mình. Khoảnh khắc Đàm Tùng Vận nhìn thấy những bức ảnh cưới hoàn chỉnh, cảm xúc của cô không bùng nổ như người ngoài vẫn tưởng. Không có tiếng thốt lên, không có giọt nước mắt rơi ngay tức khắc, chỉ là một khoảng lặng rất dài, dài đến mức cô nghe rõ nhịp tim mình chậm lại. Cô nhìn thấy chính mình trong khung hình nhưng lại có cảm giác như đang nhìn một phiên bản khác, trưởng thành hơn, trầm tĩnh hơn và bình yên hơn rất nhiều so với những gì cô từng nghĩ về bản thân. Chiếc váy cưới ôm lấy cơ thể không chỉ như một bộ trang phục mà như một lớp ký ức được may đo bằng thời gian, từng nếp vải gợi lại những năm tháng đã qua, những do dự, những lần tự hỏi liệu mình có đủ dũng cảm để bước vào một lời hứa lâu dài hay không. Ánh mắt trong ảnh khiến cô dừng lại rất lâu, cô nhận ra ánh nhìn ấy không hướng về ống kính, cũng không cố gắng diễn tả hạnh phúc. Đó là ánh nhìn của một người đã thôi tìm kiếm sự chứng minh, chỉ đơn giản là chấp nhận việc mình đang đứng ở đây, trong khoảnh khắc này, với người bên cạnh. Có một nỗi xúc động rất nhẹ chạy qua lòng cô, không mãnh liệt, không kịch tính, nhưng bền bỉ như hơi ấm còn sót lại sau một ngày dài. Cô nghĩ về những ngày mình từng sợ hãi trước hai chữ, mãi mãi, từng nghi ngờ sự ổn định, từng lo rằng bình yên sẽ khiến cảm xúc phai nhạt, nhưng khi nhìn vào bức ảnh, cô hiểu ra, bình yên không phải là thiếu đi rung động, mà là không còn phải hoang mang vì rung động ấy sẽ biến mất. Đàm Tùng Vận khẽ chạm tay lên màn hình, không phải để phóng to bức ảnh, mà như muốn xác nhận rằng khoảnh khắc này là thật. Trong lòng cô, một ý nghĩ rất rõ ràng xuất hiện, không phải về hôn lễ, không phải về tương lai xa xôi, mà chỉ đơn giản là, hóa ra mình cũng có thể đứng ở đây, yên ổn như vậy. Cảm xúc nội tâm của Hứa Khải khi đứng cạnh cô trong những bức ảnh ấy, đối với Hứa Khải, khoảnh khắc đứng cạnh Đàm Tùng Vận trong những bức ảnh cưới không mang theo sự hồi hộp thường thấy của việc được chú ý. Trái lại, anh cảm thấy một cảm giác rất lạ, như thể mọi ồn ào xung quanh đều bị đẩy ra xa, chỉ còn lại hai người và một khoảnh khắc không cần lời giải thích. Khi nhìn lại ảnh, điều đầu tiên anh chú ý không phải là chính mình, cũng không phải là bộ vest hay ánh sáng hoàn hảo, mà là khoảng cách giữa hai người. Không quá gần để phô trương, không quá xa để lạnh lùng. Một khoảng cách vừa đủ, đủ để mỗi người vẫn là chính mình, nhưng cũng đủ để người kia trở thành điểm tựa. Anh nhận ra ánh mắt mình trong ảnh không nhìn về phía ống kính. Ánh nhìn ấy hướng về cô, nhưng không mang vẻ chiếm hữu hay khẳng định. Nó giống như ánh nhìn của một người đã quyết định đứng lại, sau rất nhiều lần đi qua, rất nhiều ngã rẽ từng cân nhắc. Trong khoảnh khắc ấy, Hứa Khải không nghĩ về danh tiếng, không nghĩ về những lời bàn tán ngoài kia. Điều anh nghĩ đến là những điều rất nhỏ, buổi sáng bình thường, những bữa ăn giản dị, những ngày mệt mỏi có người ở bên mà không cần phải nói nhiều. Anh chợt hiểu rằng, lý do anh đứng vững trong bức ảnh đó không phải vì anh mạnh mẽ hơn, mà vì có một người khiến anh không cần phải tỏ ra mạnh mẽ nữa. Có một niềm xúc động lặng lẽ trào lên, không phải vì khoảnh khắc long trọng, mà vì cảm giác chắc chắn hiếm hoi, sự chắc chắn rằng, dù thế giới có thay đổi, dù ánh đèn có tắt, dù những bức ảnh rồi sẽ trở thành kỷ niệm, thì khoảnh khắc này vẫn tồn tại như một điểm neo trong lòng anh. Anh đứng cạnh cô, không phải như một nhân vật trong câu chuyện tình được kể lại, mà như một người đàn ông đã chọn ở lại, chọn đồng hành, chọn trách nhiệm, chọn sự bình yên kéo dài theo năm tháng. Sau tất cả những ánh nhìn, những lời bàn tán, những bức ảnh lan truyền khắp nơi, ngày ấy rồi cũng khép lại theo cách rất bình thường. Áo cưới được gỡ xuống khỏi giá treo, được gấp lại cẩn thận, đặt vào hộp vải trắng, cất vào một góc yên tĩnh trong căn phòng. Không còn tiếng máy ảnh, không còn ánh đèn, không còn lớp trang điểm cầu kỳ, không còn những khoảnh khắc được ghi lại để người khác chiêm ngưỡng. Chỉ còn hai con người trở về với nhịp sống quen thuộc, những buổi sáng đơn giản, những bữa ăn vội, những ngày mệt mỏi không cần giải thích quá nhiều. Chiếc váy cưới nằm im trong hộp, như một lời hứa đã được nói xong. Nó không cần được mặc lại để chứng minh điều gì, giá trị của nó không nằm ở việc được nhìn thấy, mà ở việc nó từng tồn tại đúng khoảnh khắc cần thiết. Đàm Tùng Vận đôi khi đi ngang qua nơi cất chiếc váy, cô không mở ra, cũng không chạm vào, chỉ biết rằng nó vẫn ở đó, như một phần ký ức được giữ gìn, không cần nhắc lại mỗi ngày. Trong lòng cô, cảm xúc khi khoác lên chiếc váy ấy không tan đi, mà lắng xuống, trở thành một sự an tâm rất nhẹ, an tâm rằng mình đã từng đủ dũng cảm để đứng trong khoảnh khắc ấy, và đủ bình thản để bước tiếp sau đó. Hứa Khải cũng vậy, bộ vest cưới được treo gọn gàng, không khác gì những bộ đồ khác. Nhưng anh biết, có một điều đã thay đổi, không phải trong cách ăn mặc, không phải trong dáng vẻ bên ngoài, mà trong cách anh nhìn thế giới. Anh không còn tìm kiếm những dấu mốc để chứng minh tình yêu. Anh hiểu rằng yêu không phải là những khoảnh khắc được ghi lại, mà là những ngày trôi qua không cần được nhắc đến,
nhưng vẫn có người ở bên. Thời gian tiếp tục đi, rất tự nhiên, những câu chuyện mới xuất hiện, những hình ảnh mới thay thế vị trí cũ trên dòng tin. Nhưng cảm xúc của ngày hôm đó không biến mất, nó không ồn ào, không lặp lại, không đòi hỏi sự chú ý. Nó chỉ ở đó, như một nhịp thở đều đặn, như ánh sáng dịu vào cuối ngày. Áo cưới được cất đi, nhưng điều còn lại không nằm trong chiếc hộp vải trắng. Nó nằm trong cách họ bước chậm hơn khi đi cạnh nhau, trong những lúc im lặng không còn ngượng ngùng, trong cảm giác bình yên khi biết rằng có một người luôn ở đó, không cần phô trương. Và có lẽ, đó mới là điều đẹp nhất mà khoảnh khắc ấy để lại. Không phải một bức ảnh hoàn hảo, không phải một bộ trang phục lộng lẫy, mà là một cảm xúc đủ sâu để ở lại, dù mọi thứ khác đã được cất đi.